lời cảm ơn, lời chào đến tất cả những bạn bè, cô ba, cô bác, những ông bà đã có mặt trong lễ cưới của tụi con hôm nay. Tụi con cũng biết nói gì hơn, tại vì nếu hôm nay không có sự hiện diện của tất cả mọi người thì buổi tiệc cưới của tụi con sẽ không được toàn vẹn lắm. Nên con rất là lấy làm cảm kích tất cả sự hiện diện của mọi người ở đây. Cảm ơn bà ngoại đã từ Illinois qua đây chung vui tiệc cưới với tụi con. Cảm ơn bà nội đã từ Việt Nam lặn lội qua đây chung vui tiệc cưới với tụi con. Cảm ơn bà ngoại của Thư cũng đã dìu dắt chở che cho gia đình Thư từ những ngày đầu lúc bước chân qua Mỹ. Cảm ơn cậu bá đã nuôi nấng dạy dỗ cho con nên người. Cảm ơn dì Thu. Cảm ơn dì Thu và Dưỡng Tuấn đã thay mặt mẹ con để chăm lo cho con từ những ngày đầu con bước chân qua Mỹ. Cảm ơn những người bạn đã phụ dâu phụ rể hồi sáng nay đã giúp đỡ cho tụi con. Quang, Nhi, Chloe, Hưng, Quỳnh, An, Vi, Thảo, Duy và tất cả mọi người, Tường, anh Thông, chị Hân đã giúp đỡ cho tụi em, chị Lan Anh, tất cả mọi người đã giúp đỡ cho buổi tiệc hôm nay được toàn vẹn. Dạ, con xin cảm ơn tất cả mọi người. Watch out, here it comes. We can have a little fun like a thief out.